After listening to your video speaking Vietnamese, Uh-huh. yeah, I think your Vietnamese is so is so good. Okay, your text is Uh, very good. Thank Yeah, you, thank you. Yeah. like can can you share your journey Uh, doing that? hành trình học học tiếng Việt Yeah, đúng của rồi. mình. Anh bắt đầu học học tiếng Việt cách đây 2 năm. hai Oh, năm và anh muốn bắt đầu học tiếng Việt bởi vì anh có một sinh viên đến từ vâng, Việt Nam, cô ấy là người Huế. người khỏe. Huế, À, đúng rồi, Huế. đúng rồi. Alright. Và cô ấy muốn học tiếng Anh. Mm, Thế nên là anh gọi ý là có lẽ chúng tôi có thể làm một cái trao đổi ngôn ngữ. vâng, Và đây là mục tiêu mục đích của hoạt động này là học ngôn ngữ, nhưng mà bởi vâng, vì anh là người làm nghiên cứu và cô ấy cũng một sinh viên và cô ấy viết luận văn của cô ấy. vâng, Thế nên là chúng tôi quyết định là nghiên cứu nữa. vâng. Ừm, Vậy thì cô ấy đã dạy tiếng Việt cho anh đúng không? đúng rồi, đúng Thế rồi. thì cô ấy đã sử dụng những cái câu chuyện từ đâu? Đúng rồi, đúng rồi. Chúng tôi sử dụng một cái phương pháp mà chúng tôi đặt tên là story share. À, Và cách để làm nó là anh kể một cái câu chuyện bằng tiếng Anh cho cô vâng, ấy, và cô ấy vâng. nghe và hiểu cái câu chuyện, và sau đó cô ấy kể câu chuyện tương tự Oh, cho anh yeah. bằng tiếng Việt. Nghe nghe thật là thú vị. Rất rất là Ờ, thú vị. chỉ là một câu chuyện đúng không? Đúng Nhưng rồi, mà vừa được kể bằng tiếng Anh, vừa được kể bằng tiếng Việt. đúng rồi, đúng rồi. Wow, Chúng never tôi thought of rất it. chúng tôi thấy rất là vui, và chúng tôi làm nó một một lần, hai lần một tuần Ừm, trong một năm. vâng. Hầu hết một năm làm nó. Yeah, so we did that, and then that was pure input. We Ừm. didn't try to speak at all. And then after about 6 months of that, I think we kind of passed the silent period, and we wanted to try Ah, speaking. Yes. yeah, Mm. exactly. Because that was also what I experienced in acquiring Chinese. Mm. The first 6 months I didn't feel like speaking at all, and then Mm. after 6 months, I found a Chinese friend, and Mm. yeah, we spoke a little bit, but it Mm. was interesting. Mm. Yeah, so 6 months. So, uh-huh. So Um, sau khi sau 6 tháng, chúng tôi thay đổi một chút cái hoạt động story share, và um, ví dụ như anh sẽ kể một một phần của câu chuyện, và cô ấy sẽ nói phần này bằng tiếng Anh. Anh kể bằng tiếng Anh một phần thôi, và cô ấy sẽ kể phần này bằng tiếng Anh một chút. mm, So that's how we started kind of speaking, because like she could listen to the little part of the story that I told, and then she would try to tell that in English, not mm. using this like exactly the same words that I use, but using the English that she had acquired to just to, Oh, to tell the part of the story, and then I would tell the next part, and she would copy that and tell
And then after we Mm. had finished that, then we would do the same thing in Vietnamese. Oh, And she you would know, it's tell. yeah, kind Yeah. of like a test. You know, Uh, it's not how you know how much you can produce. yeah, yeah. Yeah. So yeah, it was really interesting because when I started learning Vietnamese, uh, anh hoàn toàn từ con số không. À, Anh một cái từ nào không biết, không biết. So I couldn't, mm, like, I didn't even know. The first time that we met, she, I was speaking in English, and mm, she was speaking in Vietnamese to me, and I was trying to understand what she was saying, and she said something about cơm, người Việt Nam ăn cơm, and I couldn't come. understand. Yeah, I couldn't understand anything, Mm. and so I asked her what gum means, and I thought maybe it meant soup or noodles or meat or vegetables, and I guessed all of these things, and she was very good. Like, she didn't tell me in English. She said she made me understand in Vietnamese, Ah, but like I like didn't. PPRS. Yeah, yeah. So I didn't even know the word "come" when we started. Mm, mm. I didn't even really know the word like "pho." Like, I didn't. I mean, I was completely zero. Oh, So yeah, okay. and so after 6 months of just listening to her tell stories, and then to see that I had actually acquired so much Mm. language, enough so that I could kind of, like, she would tell part of the story in Vietnamese, and then I would try to tell the same part of the story, and I could kind of do it. So Um, yeah. how long per session? Ah, we usually did for like an hour, 2 times a week. So like after 6 months, that is how many hours? So what, 48? 48? 48 hours, yes. But the thing that I did was that we recorded all of our sessions, Oh, and okay. then I would watch those. Like, we video recorded them, and I would watch them every day for like 30 minutes. You know, comprehensible input is result is not really available in Vietnamese Yes, for yes, I found. foreigners. Yes, Yeah. I found that out. So that was one reason that it was nice to have the videos of us Yes. doing that. Yeah, so I could watch those, and what I did was I uploaded them to YouTube. They're not. I haven't shared them. I mean, they're just private. Wow. And Okay. then I could watch them on YouTube using Language Reactor. Do you know what Language Reactor is? Like an instant translator. Yeah, an instant translator, and also Fude. Yeah, so I used that with our videos, and I could go back because when I would listen to her um, tell me the story in Vietnamese, like, I could understand the story. It was comprehensible input because I could understand the story. But of course, there were many words and things that I didn't understand. So I could go and use Language Reactor and check and find out. So the story became much more comprehensible to me. And then I could listen to it again. And yeah, it was. Yeah, that's a wise way to learn. So, can you tell a story in Vietnamese? In Vietnamese. Anh thử kể một câu chuyện bằng tiếng Việt sau 2 năm học tiếng Việt của anh. Nó là một câu chuyện về một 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 người phụ nữ, Ừ. mà người phụ nữ này uh, cô ấy rất muốn có một cái sở thích mới, bởi vì cái cuộc sống của cô ấy rất Ừ. là chán. Cô ấy mỗi ngày cô ấy đi làm về nhà thôi. Ừ. Thế nên là cô ấy muốn bắt đầu ví dụ như nấu ăn, hoặc Ừ. là đi bơi. Ừ. Nhưng mà cô ấy rất là cô ấy rất là không có khả năng để nấu ăn.
Ngon, À, rất là không ngon. rất là Chẳng dở. hạn rất là giàu. Và Khôi rất rất là buồn bởi vì Khôi không thể nào làm những cái sở thích mà Khôi nghĩ ra. Và một ngày tốt đẹp Khôi đi bộ và À, nhìn thấy một cửa hàng uh, なんだっけkumte ko chumiao ko chu cho chẳng hạn thức cưng à, cơm thức pet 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 gọi là gì trong tiếng Việt pet à, thú cưng. thư cưng À, thú cưng. một cái cửa hàng thư cưng Ừ. và cô ấy quyết định và cô ấy sẽ mua mua một chú mèo và cô ấy rất rất là vui về Ừ. việc này bởi vì cô ấy không có sở thích nhưng mà cô ấy có chú mèo và cô À, ấy hay tuần cô ấy rất vui và mỗi ngày cô ấy đi làm về nhà về khi cô ấy về nhà có chú mèo và cô ấy rất là vui vẻ nhưng mà một ngày cô ấy về nhà và nhà trong nhà của cô ấy rất là hôi rất là hôi và cô ấy không biết vì sao nhà mình hôi như thế và cô ấy nhìn vào phòng của nhà và cô ấy nhận ra có rất rất nhiều phân mèo bởi vì cô ấy đây là lần đầu tiên cô ấy có chú mèo và cô ấy không oh. biết là cô ấy nên dọn dẹp cái xin なんだっけcho để phần mèo cô ấy không biết dọn dẹp Ừ. ừ. Chẳng hạn Xong rồi this cô ấy is có vứt con mèo đi không? cô ấy cô ấy bắt đầu dọn dẹp phần mèo Still keep the cat. so uh, Okay. Yeah, that's good story. uh, Yeah, very it's good after two it's years. based on maybe you know Link. Link. It's a an application for like smartphones. Ah, from Stephen Yeah, Kaufman. yeah, uh-huh. Steve Kaufman. I Yeah, know. and they have stories in there, and this is based on one of those stories, but I've twisted it around. Yeah, Mm. the story is much more simple.